Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho mọi người cách làm bánh mì ngọt có vị sô-cô-la rất là thơm, ngon. Và điều đặc biệt là không cần dùng trứng mà bánh vẫn rất là mềm. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình sẽ cho vào đây là 250g bột làm bánh mì hoặc là 2 cup và 20g bột cacao, 50g đường, 5g men nở instant. Sau đó mình sẽ quậy đều. Và tiếp theo mình sẽ cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê muối, 40g sữa đặc, và cuối cùng là 190g sữa tươi không đường đã được làm ấm trong lò vi sóng khoảng 40 giây. Và sau đó mình sẽ trộn đều cho những thành phần này hòa quyện vào nhau. Trước khi mà mình đem đi đánh, hôm nay mình sẽ xài máy đánh bột thay vì nhồi tay, tại vì cái công thức bột này nó khá là nhão, nên nếu như mà bạn thích nhồi bằng tay thì nên để bột nghỉ khoảng 20 phút trước khi mà mình bắt đầu nhồi bột. Và nhớ là cho sữa, đừng cho hết sữa vào cùng một lúc mà chỉ cho sữa một ít một thì nó sẽ tốt hơn. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu với tốc độ thấp nhất ở trong máy đánh bột của mình trong vòng 1 phút. Sau đó mình sẽ tăng lên tốc độ số 2 hoặc số 3 trong vòng 4 tới 5 phút nữa, cho tới khi mà bột nó không còn dính vào thành tô. Sau đó mình sẽ dừng lại và cho vào đây là 25g bơ không muối ở nhiệt độ phòng. Sau đó mình sẽ tiếp tục đánh cho tới khi mà mình kéo được cái màng giống như thế này thì bột đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ lấy bột ra và mình sẽ tiếp tục nhồi và quấn lại thành một cục giống như thế này, và để cho bột nghỉ cho tới khi mà bột nở được gấp đôi. Và nhớ là bọc lại. Nếu như mà chỗ bạn nó không có đủ nắng nóng thì nên ủ ở trong lò nướng với một cái ly nước ấm ở bên cạnh. Và sau khi bột nở gấp đôi thì mình sẽ lấy bột ra, và bây giờ mình sẽ dùng một ngón tay và nhấn vào thì lấy hết bột ra để làm cho vỡ hết cái bột khí. Và mình sẽ nhồi bằng tay trong vòng 1 phút nữa để mình làm vỡ hết những cái bọt khí này. Và sau đó mình sẽ chia cái bột này ra thành 9 phần bằng nhau. Bạn có thể dùng cân hoặc là chia ước lượng giống như mình như thế này. Và nhớ là mình sẽ bỏ bột, đậy bột lại cho bột khỏi bị khô. Và sau khi mà chia bột xong thì mình bắt đầu sẽ ve bột lại giống như thế này. Đây là cục bột nó chưa được ve, sau đó mình sẽ đè xuống và sau đó sẽ gập lại một lần nữa. Và cái bề mặt láng ở phía dưới và ở trên mình sẽ túm hết lại giống như thế này, giống như một cái trái banh nhỏ, và sau đó mình sẽ ve lại cho nó tròn giống ra. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết bột. Sau đó mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ khoảng 15 phút trước khi mà mình làm tiếp tục. Và sau khi 15 phút thì mình sẽ lấy bột ra và mình sẽ đè dẹp xuống một lần nữa, gấp bột thêm một lần nữa. Và bây giờ mình sẽ cho những cái nhân ở giữa vào. Mình có thể cho giống như là sô-cô-la chip. Hôm nay mình xài sô-cô-la chip và cái bơ đậu bò, tại vì con gái của mình rất là thích cái bơ đậu bò nên mình sẽ bỏ bơ đậu bò. Còn không thì bạn có thể bỏ bất cứ cái gì cũng được, giống như là Nutella hoặc là thêm nhiều sô-cô-la trong đó nữa. Và sau đó mình cũng sẽ ve tròn. Và bây giờ mình sẽ bỏ vào khuôn có lót giấy nướng. Và mình sẽ làm cái thứ hai để cho mọi người xem. Mình sẽ đè xuống, gấp lại và mình sẽ dùng tay ấn ra một xíu
và nhớ cái bề mặt láng nó ở phía dưới, và ở trên thì mình sẽ cho vào đây là những cái viên sô cô la chip, và mình cho vào một miếng bơ đầu bò. Có thể cho vào phô mai, thì khi mà nướng xong thì sẽ mở ra, bánh ra nó kéo cái màng rất là dễ, rất là hấp dẫn, và mình sẽ ve tròn lại giống như thế này. Và sau khi làm xong, mình sẽ đầy bột lại và để cho bột nghỉ ít nhất là từ 30 cho tới 45 phút cho tới khi mà bột nó nở đầy khuôn. Và sau đó mình sẽ làm nóng lò ở 300 độ F hoặc là 150 độ C. Và bây giờ mình sẽ đem đi nướng ở 300 độ F hoặc 150 độ C trong vòng 20 phút. Và bánh của mình sau khi 20 phút đã được ra lò, nhìn có hấp dẫn không nào? Và bây giờ mình sẽ để cho bánh nguội khoảng 10 phút trước khi mà mình đem ra khỏi khuôn. Và đây là bánh của mình sau khi 10 phút nó đã nguội rồi. Bây giờ mình sẽ rắc một ít đường bột lên. Wow, nhìn bánh quá là hấp dẫn luôn. Bánh rất là ngon. Bây giờ mình sẽ bẻ ra cho mọi người xem là nó ngon như thế nào nha. Nếu mọi người nào mà chưa thử qua bánh mì ngọt sô-cô-la thì nên thử một lần. Bánh rất là mềm, không cần dùng trứng, và ở trong thì có sô-cô-la nó được tan chảy ra cùng với cái vị bơ đầu bò rất là ngon luôn. Mấy bé ở nhà chắc rất là thích, và người lớn cũng thích nữa. Và nếu như mà muốn thì mình có thể bỏ ở trong làm những cái phô mai tan chảy, thì khi mà mình nướng xong, mình bẻ bánh ra thì mình có thể kéo được cái sợi của phô mai, nhìn rất là hấp dẫn. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình, và đừng quên là đăng ký, like và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.